Thực hiện đề án khuyến công quốc gia năm 2019, Trung tâm khuyến công và tư vấn phát triển công nghiệp Sở Công Thương tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức nghiệm thu và bàn giao hệ thống máy móc thiết bị sản xuất cơ khí tiên tiến cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Quang Sơn Vĩnh Long. Hệ thống máy móc thiết bị được bàn giao gồm máy cắt plasma CNC ứng dụng công nghệ hiện đại vào sản xuất với độ chính xác cao, có công suất từ 20 đến 25 sản phẩm trên 1 giờ. Tổng kinh phí đầu tư cho hệ thống thiết bị này là 700 triệu đồng, trong đó nguồn kinh phí khuyến công quốc gia năm 2019 hỗ trợ gần 300 triệu, và còn lại do doanh nghiệp đầu tư. Việc hỗ trợ máy móc thiết bị tạo điều kiện cho doanh nghiệp này nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm, giảm chi phí sản xuất, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động, góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp. Thực hiện đề án khuyến công quốc gia năm 2019, từ đầu năm đến nay, Trung tâm khuyến công và tư vấn phát triển công nghiệp Sở Công Thương tỉnh đã nghiệm thu và bàn giao 2 đề án hỗ trợ ứng dụng máy móc thiết bị tiên tiến vào sản xuất cho 2 doanh nghiệp với tổng kinh phí trên 500 triệu đồng.